Hello chào các bạn nhé. Đây là Edifier S1000 MK2, một cái mẫu loa bookshelf huyền thoại của Edifier. Loa lớn này, nhưng mà giá thì rất là vừa phải, ngoại hình ấy đẹp và đặc biệt là âm thanh rất là hay trong tầm giá. Bây giờ mình sẽ bật nhạc để test tiếng cái loa này nhé. Các bạn có tai nghe hãy đeo tai nghe và trải nghiệm. Link đặt hàng sản phẩm ấy thì mình để ở dưới phần comment này. Có gì nhớ ủng hộ shop nhá. Đường vào tim em ôi băng giá, trời mùa đông mây vẫn hay đi về. Vẫn mưa rơi trên đường thầm thì vì đêm mưa em không đến. Đường vào tim em mây giăng kín, bàn chân anh trên lối đi không thành. Những đêm khuya mưa buồn một mình, có khi cho ta quên cuộc tình. Từng cơn mưa hắt như bên ngoài sông thưa lắm, khi mưa làm buồn ta nhớ mãi ngày qua. Nhớ con phố xưa vẫn âm thầm đợi chờ, nhớ đôi vai ngoan em sợ trời mưa gió. Từng ngày ta vẫn đưa em về qua phố, vẫn trên cao duyên. Đôi khi lý trí em chẳng thể kiềm trái tim, em cố tìm kiếm hy vọng giữa đêm. Vì xin anh cứ lặng im, mang bao yêu thương ra đốt, mang những kỷ niệm ra đốt, là khói đã khiến đôi mắt em cay nhòe. Trên sông anh em xin đốt, bao hình anh em xin đốt, phải làm sao để đốt trái tim này. La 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 la, bài ca sau cuối này em sẽ đốt khi đêm về, cho tan theo bao cơn sóng, cho tan theo những con sóng, chẳng còn nhau, không còn đâu. Có cửa trái tim sao em hững hờ, ngõ hồn mãi bên nắm cánh thân thờ. Nhìn lòng mắt sáng thơ để một mối bơ vơ, khi không anh nhớ em trong đời chờ. Ôi cửa tim em bằng vàng, Nên tiếng kêu nghe bẽn vang, vì anh có cửa miên man. mà em không muốn gọi Anh rồi chia ly từ đây.